tắc kè vào nhà là điểm gì? Lộc trời hay cảnh báo tâm linh? Thưa quý vị và các bạn, trong tiềm thức dân gian và đời sống thường ngày, con tắc kè, loài bọ sát quen thuộc với người dân vùng quê, từ lâu đã không chỉ là một con vật bình thường mà còn là biểu tượng mang những điểm báo huyền bí về tương lai. Ở những vùng thôn quê hay ven đô, việc thấy một con tắc kè bỏ qua bờ tường hay ẩn mình sau tán lá không có gì là xa lạ. Thế nhưng nếu một ngày bỗng dưng con tắc kè xuất hiện trong chính ngôi nhà của bạn và cất tiếng kêu vang, thì liệu đó có là dấu hiệu may mắn đang gõ cửa hay là lời cảnh báo từ thế giới tâm linh? Vậy rốt cuộc tắc kè nhảy vào nhà là cát lành hay là hung họa? Trong video hôm nay, hãy cùng Phong thủy Mai Bùi lý giải hiện tượng một cách sâu sắc, khách quan, tích cực và đầy tính ứng dụng, để bạn không còn hoang mang mỗi khi nghe tiếng tắc kè vọng lại trong ngôi nhà của mình nữa. Tắc kè, sinh vật kỳ bí mang năng lượng hai chiều, cát lành hay u ám. Tắc kè, loài bò sát nhỏ bé tưởng chừng như vô hại, lại luôn khiến con người vừa tò mò vừa dè chừng. Chúng thường sống ở những nơi khu vực rậm rạp, ẩm ướt như rừng rậm, bụi cây hay ở góc tối nơi con người ít lui tới. Với hình dáng đặc trưng, đầu hình tam giác, đôi mắt vàng hoặc nâu ánh lên trong bóng tối, khả năng đổi màu da theo môi trường và đặc biệt là có tiếng kêu khô khốc. Chúng dễ khiến người nghe có cảm giác rờn rợn, nhất là khi vang lên giữa đêm khuya tĩnh lặng. Chính bởi tập tính sống về đêm, ẩn mình nơi u ám và phát ra những âm thanh đặc biệt mà trong dân gian, tắc kè thường bị gán cho là con vật mang năng lượng âm. Thậm chí có người cho rằng chúng là sứ giả âm dương, cầu nối với thế giới vô hình, có thể thu hút phong linh hoặc điểm xấu. Tuy nhiên, liệu quan niệm này có hoàn toàn là đúng? Có phải lúc nào tắc kè cũng mang ý nghĩa xua rủi? Sự thật là tắc kè có thể mang điểm cát hoặc hung tùy vào thời điểm, hoàn cảnh và cách mà chúng xuất hiện trong ngôi nhà bạn. Và dưới góc nhìn phong thủy cùng quan sát dân gian lâu đời, những tín hiệu ấy không phải là ngẫu nhiên, đều có những tầng ý nghĩa và đáng suy ngẫm. Người xưa quan sát kỹ lưỡng từng hành vi, âm thanh và thời điểm tắc kè xuất hiện để luận giải ý nghĩa điểm báo. Dưới đây là 3 trường hợp phổ biến được các chuyên gia phong thủy lý giải rất đáng để tham khảo. Trường hợp 1. Một con tắc kè vào nhà. Nếu bạn đang độc thân, đây được xem là tín hiệu tích cực về mặt nhân duyên. Có thể trong thời gian tới bạn sẽ gặp được người phù hợp, mở ra cơ hội mới cho một mối quan hệ gắn bó lâu dài. Ngược lại, nếu bạn đã có người yêu hoặc đã kết hôn thì hãy cẩn trọng. Sự xuất hiện của tắc kè lúc này đôi khi là lời cảnh báo về trục trặc trong mối quan hệ, như hiểu lầm, sao nhãng tình cảm, thậm chí là có nguy cơ người thứ ba chen vào. Đây là lúc cần nhìn lại, chia sẻ và vun vén để giữ gìn hạnh phúc gia đình bạn nhé. Trường hợp 2. 3 con tắc kè cùng lúc vào nhà. Đây là điểm lành hiếm gặp, tượng trưng cho sự hòa hợp, tam tài trong phong thủy, đó là thiên, địa, nhân. Điều này ám chỉ bạn đang hoặc sắp bước vào một giai đoạn hanh thông khi công việc, tài chính và các mối quan hệ đều có chuyển biến tích cực. Tuy nhiên, điểm may này chỉ phát huy khi bạn chủ động thay đổi từ tư duy, thái độ đến hành động. Hãy đón nhận cơ hội bằng tâm thế sẵn sàng, bằng năng lượng tích cực. Trường hợp 3. Tắc kè vào nhà và phát ra tiếng kêu. Nếu tắc kè kêu vào ban ngày, đây là một tín hiệu không mấy tích cực. Tiếng kêu ban ngày có thể dự báo về những xung đột nhỏ trong gia đình, tranh cãi nơi làm việc hoặc rủi ro va chạm, tai nạn nhẹ. Tốt nhất bạn nên kiềm chế nóng giận, giữ hỏa khí và cẩn trọng trong mọi hành động. Ngược lại, nếu tắc kè kêu vào ban đêm, đây là điểm may hiếm gặp. Theo quan niệm tâm linh và phong thủy, tiếng kêu của tắc kè về đêm là dấu hiệu thần tài gõ cửa, mang đến tin vui bất ngờ như cơ hội kinh doanh, tăng trưởng, được quý nhân giúp đỡ hoặc thu về một khoản tiền không ngờ. Số lần tắc kè kêu bí ẩn phía sau những âm thanh kỳ lạ. Từ bao đời nay, ông bà ta đã đúc kết kinh nghiệm sống qua từng hiện tượng trong thiên nhiên, và tiếng kêu của tắc kè là một trong số đó. Không chỉ là âm thanh vô thức, số lần tắc kè cất tiếng kêu đôi khi được xem là một mật mã vũ trụ, báo hiệu những chuyển biến âm thầm nhưng quan trọng sắp xảy ra trong cuộc sống. Tắc kè kêu 3 tiếng rồi im bặt. Đây là một trong những điểm báo đáng lưu tâm nhất. Theo quan niệm dân gian, khi tắc kè chỉ kêu 3 tiếng rồi dừng lại,
điều đó có thể báo hiệu về những trục trặc về sức khỏe, tài chính hoặc tâm lý. Bạn có thể sắp phải đối mặt với áp lực lớn, rơi vào trạng thái bất an hoặc thậm chí là tổn thất về tiền bạc. Lời khuyên cho bạn là hãy quan sát lại cách sống của mình, điều chỉnh lối sống sinh hoạt, nghỉ ngơi và giữ tâm thế vững vàng để vượt qua giai đoạn này. Tắc kè kêu 5 tiếng, đây là dấu hiệu của may mắn và phúc lành. Trong văn hóa phương Đông, số 5 tượng trưng cho ngũ phúc, phúc, lộc, thọ, khang, ninh, nghĩa là phước lành, tiền tài, trường thọ, sức khỏe và bình an. Nếu nghe được 5 tiếng kêu, bạn hãy tin rằng may mắn đang gõ cửa, công việc hanh thông, tài vận tiến triển, thậm chí là chuyện tình cảm cũng có những bước tiến đáng mừng. Tắc kè kêu 9 tiếng. Con số 9 từ xưa được xem là con số quyền lực, vĩnh cửu và hưng thịnh, cửu cửu trùng dương, tượng trưng cho sự tròn đầy, thịnh vượng, kéo dài mãi mãi. Nếu bạn nghe thấy tắc kè kêu 9 tiếng, đây là điểm báo cực tốt. Có thể bạn sắp bước vào giai đoạn thuận thiên thời, đắc địa lợi, gặp nhân hòa, tài lộc nở rộ, công việc vươn xa, đời sống tinh thần phong phú hơn. Vậy khi mơ thấy tắc kè vào nhà, đó là điểm báo gì? Giấc mơ về tắc kè không chỉ là điều hiếm gặp, nhưng ít ai biết rằng chúng mang theo nhiều thông điệp ẩn sâu. Theo quan điểm tâm linh và phân tích từ góc nhìn tiềm thức, hình ảnh tắc kè bò vào nhà hoặc có tiếng kêu vang trong giấc mơ không đơn thuần là một hiện tượng ngẫu nhiên. Nếu tắc kè xuất hiện trong giấc mơ rõ nét, đây có thể là dấu hiệu cho thấy bạn đang cảm nhận được sự thay đổi lớn sắp diễn ra. Có thể đó là một cơ hội tài lộc, thăng tiến hoặc bước ngoặt trong đời sống cá nhân. Còn nếu nghe thấy tiếng kêu của tắc kè trong mơ, đặc biệt là tiếng kêu được kéo dài hoặc lặp đi lặp lại, đây là lời thì thầm từ tiềm thức nhắc nhở bạn nên hành động, có thể là thay đổi tư duy, điều chỉnh cảm xúc hoặc chủ động nắm bắt cơ hội đang đến gần. Tóm lại, mơ thấy tắc kè là lúc vũ trụ đang gửi tín hiệu đến cho bạn. Nếu bạn biết lắng nghe và hành động đúng lúc, rất có thể giấc mơ ấy sẽ trở thành điềm lành, mang lại những chuyển biến tích cực trong đời sống thực của mình. Những loài vật đem lại may mắn khi bất ngờ xuất hiện trong nhà, đừng vội xua đuổi kẻo mất lộc trời cho. Trong văn hóa Á Đông, đặc biệt là theo kinh nghiệm dân gian, có những con vật nếu bất ngờ ghé thăm ngôi nhà bạn được xem là điềm lành. Đó không chỉ là sự xuất hiện tình cờ mà đôi khi là dấu hiệu cho thấy vận khí đang chuyển theo hướng tích cực. Nếu vô tình thấy những con vật sau đây vào nhà bạn, đừng sợ hãi hay xua đuổi, bởi có thể bạn đang được trời gửi lộc đấy. Con vật đầu tiên, chó lạ đến nhà, người mang tài khí ghé thăm. Chó từ lâu được xem là biểu tượng của sự trung thành, phúc khí và nhân duyên. Trong Hán tự, từ cẩu có nghĩa là chó, có âm gần giống với phú là giàu có. Vì vậy, khi có một con chó lạ tự nhiên tìm đến nhà bạn, nhất là nếu nó tỏ ra thân thiện, đó có thể là tín hiệu cho thấy tài lộc đang đến gần và chủ nhà sắp được trợ giúp hoặc có quý nhân phù trợ. Lời khuyên là hãy quan sát hành vi của chú chó, nếu nó ngoan ngoãn nằm lại hoặc vẫy đuôi vui vẻ thì đó chính là điểm tốt hiếm gặp. Con vật thứ hai, ong mật làm tổ, sinh khí hội tụ, phúc đức trổ hoa. Ong là loại vật rất nhạy cảm với từ trường và môi trường sống. Chúng chỉ làm tổ ở nơi hội tụ năng lượng tích cực, yên ổn và lành khí. Trong đạo Phật, con ong là biểu tượng của nhân quả và thiện duyên. Vì vậy, khi ong mật làm tổ trong nhà, đó là dấu hiệu cho thấy bạn đang tích được nhiều phúc báu, vận khí hanh thông, sự nghiệp có thể gặt hái thành quả lớn trong tương lai gần. Lưu ý rằng tuyệt đối không phá tổ ong, vì điều này không chỉ mang lại xua đuổi mà còn làm gián đoạn dòng khí tốt đang hội tụ. Con vật thứ ba, rùa vào nhà, trường thọ, bình an và sự hồi phục. Rùa là một trong tứ linh trong văn hóa phương Đông, đại diện cho sự trường thọ, kiên định và bình an. Nếu bỗng dưng thấy một con rùa bò vào nhà, đặc biệt là trong giai đoạn gia đình đang gặp biến cố về sức khỏe hay công việc, thì đó là dấu hiệu của sự phục hồi. Có thể bệnh tình sẽ thuyên giảm, tâm trí được an yên và gia đạo sắp bước vào giai đoạn ổn định hơn. Rùa không chỉ mang thọ mệnh mà còn là một linh vật hộ mệnh. Con vật tiếp theo, dơi làm tổ, vận đỏ gõ cửa, ngũ phúc lâm môn. Dơi tuy có ngoại hình không dễ mến nhưng lại là biểu tượng may mắn trong văn hóa cổ Trung Hoa.
chữ phúc và chữ rơi, bức, cùng âm Hán Việt với chữ phúc, biểu trưng cho ngũ phúc, phú quý, trường thọ, an khang, hảo đức và thiện trung. Nếu rơi đến làm tổ trong nhà, nhất là ở những vị trí cao như mái hiên hay góc trần, thì rất có thể vận may đang tụ hội, tiền tài sinh sôi và gia đình sắp đón nhận nhiều tin vui. Lưu ý khi rơi làm tổ là hiện tượng hiếm, nếu gặp hãy giữ nguyên trạng thái, bởi theo quan niệm phong thủy dân gian, đó là tổ lộc đang hình thành. Bạn biết không, trong thế giới tự nhiên, đôi khi những điều tưởng chừng như nhỏ bé nhưng lại mang thông điệp rất lớn lao. Mỗi loài vật ghé đến đều có thể là sứ giả vô hình của vũ trụ, nhắc nhở chúng ta hãy biết lắng nghe, quan sát và sống thuận theo tự nhiên, bởi khi thiên, địa, nhân giao hòa, phúc lành sẽ tự tìm đến. Bạn thân mến, trong cuộc sống hàng ngày, đôi khi thiên nhiên không lên tiếng bằng lời mà âm thầm gửi gắm những tín hiệu qua tiếng kêu của một loài vật hay sự xuất hiện bất ngờ của một sinh linh trong ngôi nhà của mình. Nếu ta chậm lại một chút, lắng nghe và quan sát bằng cả trái tim, sẽ nhận ra mỗi sự việc xảy ra đều mang theo một thông điệp, như một cách mà vạn vật đang đối thoại với con người. Dù bạn tin hay chưa tin, thì việc giữ cho mình một tâm thế bình tĩnh, tỉnh táo và nhìn mọi thứ bằng ánh mắt khách quan, tích cực vẫn luôn là điều đáng quý. Bởi chính từ đó, ta học được cách sống chậm lại, hiểu hơn về những điều đang diễn ra xung quanh mình và dần điều chỉnh tâm thái, suy nghĩ cũng như hành động để hướng đến những điều tốt đẹp hơn. Trong video hôm nay, chúng ta đã cùng nhau khám phá ý nghĩa khi loài tắc kè, một sinh vật vừa mang yếu tố linh thiêng, vừa có chút bí ẩn, bất ngờ xuất hiện trong nhà, và những loài vật mang lại tài lộc và may mắn. Nhưng đó chỉ là một phần rất nhỏ trong thế giới phong thủy ứng nghiệm từ tự nhiên. Vẫn có nhiều loài vật khác khi ghé thăm không phải để báo may mắn, mà có thể là lời nhắc nhở nhẹ nhàng rằng có điều gì đó đang lệch khỏi quỹ đạo bình yên thường ngày, thậm chí là dấu hiệu mang đến những điều không được may mắn. Vậy đó là những con vật nào, khi nào cần cảnh giác, và đâu là cách ứng xử khôn ngoan, nhẹ nhàng để hóa giải điểm xấu một cách tích cực nhất? Mời quý vị đón xem video tiếp theo trong chuỗi phong thủy ứng dụng trong cuộc sống hàng ngày, được phát sóng vào lúc 11 giờ trưa thứ 5 hàng tuần trên kênh Phong thủy Mai Bùi. Ngoài ra, nếu quý vị quan tâm đến nhân tướng học, cách nhìn người, đoán tính cách và vận mệnh qua tướng mạo, đừng bỏ lỡ loạt video được phát sóng vào lúc 11 giờ trưa sáng thứ 3 hàng tuần. Hoặc nếu quý vị yêu thích những video về bài học, trí tuệ của nhân, muốn phát triển bản thân, tu tâm dưỡng tính, thì hãy đón xem vào lúc 11 giờ trưa thứ 7 mỗi tuần bạn nhé. Cảm ơn bạn đã dành thời gian quý báu của mình để lắng nghe hết video này. Nếu thấy video hay, hữu ích và có tính ứng dụng thực tế, hãy ấn nút thích và và đăng ký kênh Phong thủy Mai Bùi để không bỏ lỡ những video mới nhất tiếp theo. Hoan nghênh bạn để lại bình luận, chia sẻ những suy nghĩ của mình hoặc đặt câu hỏi để chúng ta cùng thảo luận thêm nhé. Xin chúc quý vị và gia đình luôn mạnh khỏe, thành công và bình an trong cuộc sống. Hẹn gặp lại quý vị trong những video tiếp theo.